Người phụ nữ để tồn tại, một mình thách thức cả nhà chồng, không chỉ nhốt mẹ chồng vào phòng tối, còn công khai vạch trần chuyện bê bối của anh cả và em dâu. Có chuyện này hay không, tự anh biết rõ. Lão Tam ngu như cục đá, bị đội mũ xanh mấy năm mà chẳng phát hiện ra. Tôi thấy cô điên rồi, có bệnh. Lão Tam Đạn Châu hoàn toàn không tin, cho rằng Lâm Lai Đệ cố ý nói vậy, làm mất mặt gia đình họ. Lão Tam, trong ngăn tủ quần áo ngắn của cậu có phải thiếu 2 cái không? Nằm ở chỗ anh cả đấy. Biết đâu đang mặc trên người anh ta. Có thật không? Cậu tự đi kiểm tra thì sẽ biết. Lâm Lai Đệ nói rất chi tiết, có đầu có đuôi. Đàn Châu bắt đầu lung lay. Chuyện mất 2 chiếc quần đùi, cậu chưa từng kể với ai. Không được, tôi phải đi xem thử. Lột quần anh cả ra. Thấy tận mắt mới tin, nếu Lâm Lai Đệ nói bậy. Xem tôi đánh chết cô ta thế nào. Đàn Châu hành động nhanh nhẹn, chạy như bay. Đến đội sản xuất tìm anh trai. Kinh ngạc, hoảng loạn, việc xấu bị phơi bày, bị đánh là điều không tránh khỏi. Vì vậy, hắn cũng chạy, định về nhà mẹ đẻ trốn. Triệu Đại Hoa nổi giận. Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra? Sao lại liên quan đến anh cả và nhà lão Tam? Trời ơi, không lẽ chuyện này là thật sao? Khó trách anh cả luôn đối xử dịu dàng với vợ lão Tam. Hóa ra giữa hai người có vấn đề. Ôi trời, nếu đây là sự thật, sau này hai anh em làm sao sống chung đây? Im miệng, ai đang nói bậy? Ta sẽ rách miệng kẻ đó. Đều do Lâm Lai Đệ, đồ tiện nhân, bịa đặt. Triệu Đại Hoa tức giận không kìm được. Cuối cùng chỉ có thể trút giận lên con trai. Mày là đồ chết tiệt. Vợ mày hư hỏng như vậy, nhà chúng ta ép tao phải chết sao? Nói xong, bà quỳ ngay trước mặt Đàn Chu Mặc, gõ đầu xuống đất liên tục. Giờ tao sẽ đi chết. Tao quỳ lạy con trai tao. Để tao chết đi. Như vậy mày sẽ tin tao không ném đứa trẻ đáng tiền kia đi chứ, phải không? Đàn Chu Mặc vốn hiếu thảo, làm sao chịu nổi cảnh mẹ già như vậy? Liền vội vàng đỡ Triệu Đại Hoa dậy. Mẹ làm gì vậy? Con tin mẹ rồi. Mẹ mau đứng dậy đi. Ôi con trai của mẹ yêu thương con nhiều như vậy. Hôm nay vợ con cầm dao định giết mẹ. Mẹ thật lòng đã sai rồi. Con có hiểu lòng mẹ không? Đó là con của con. Mẹ sao có thể bỏ nó? Con là gan ruột của mẹ. Đàn Chu Mặc cảm xúc trào dâng nhìn Lâm Lai Đệ cầm dao. 11 giây sau hóa thành cơn giận dữ. Lâm Lai Đệ, cô làm đủ chưa? Cô muốn gì nữa? Cô cút về nhà đi. Đừng ép tao đánh cô. Mẹ tao đã quỳ xuống. Sắp chết đến nơi rồi. Cô còn muốn gì nữa? Việc ăn trộm và vứt bỏ trẻ em là phạm pháp. Tao sẽ báo công an bắt mẹ mày. Đây là yêu cầu của tao. Đàn Chu Mặc, mày không còn là chồng của Lâm Lai Đệ nữa. Không còn là cha của con tao. Tao coi như mày đã chết. Nếu mày còn giúp bố mẹ mày bắt nạt tao, tao không chỉ coi mày đã chết, tao sẽ tự tay chém mày. Lai Đệ, đứa trẻ giờ không sao rồi, thôi bỏ qua đi. Xem ra mọi chuyện cũng đã sáng tỏ. Chắc chắn lần sau sẽ không xảy ra chuyện này nữa. Đồng Bảo chạm hết lời khuyên Lâm Lai Đệ. Đột nhiên, tiếng còi cảnh sát từ xa dần tiến lại. Mấy người công an từ từ bước tới. Ai là Triệu Đại Hoa? Triệu Đại Hoa giật mình, sau đó lập tức đổ lỗi ngược lại. Thanh Thiên Đại Lão gia, cuối cùng các người cũng đến. Nếu các người không đến, tôi đã chết rồi. Đồng chí, chính hắn muốn giết người. Hắn đã chém con trai tôi. Bạn nhanh chóng bắt hắn lại. Đồng chí, đây chính là Triệu Đại Hoa. Chính bà ta đã ôm con tôi đi mất, rồi ném con vào rãnh nước. Lâm Lai Đệ nhìn Ôn Nguyệt đầy cảm kích. Cãi nhau suốt bao lâu, chỉ có cô gái mới về nhà chồng này giúp báo án. Đồng chí, bà ấy là mẹ chồng tôi. Chính bà ta đã ôm con tôi đi mất. Suýt nữa hại chết con tôi. Tôi không có, tôi không làm. Đồng chí, tôi thực sự không làm. Họ vu khống tôi. Triệu Đại Hoa hoảng loạn, vội vàng giải thích liên tục. Đồng chí, ngài không thể oan cho người tốt như vậy. Đây là cháu gái ruột của chúng tôi thương còn không kịp. Sao có thể bỏ rơi chứ? Các người thương cái gì? Tôi sinh 4 đứa con gái. Các người chưa từng bế con tôi lấy một lần. Thường ngày gặp mặt thì đánh vài cái hoặc mắng vài câu. Các người trọng nam khinh nữ, không hề thích con gái của tôi. Những người trong làng đều thấy rõ điều đó. Bây giờ các người nói dối cũng chẳng sợ trời đánh sấm giật sao? Đàn Hưu Quy tức giận đến cực điểm nhưng lại không có lý lẽ, chỉ có thể trừng mắt nhìn Lâm Lai Đệ. Đồng chí, ngài xem, bây giờ cô ta đang cầm dao. Cô ta định giết người rồi. Họ vứt con tôi và còn đánh tôi. Tôi chỉ có thể làm vậy thôi. Tôi không hề làm tổn thương ai cả. Tiểu tiện nhân, cô đã chém con trai tôi bị thương. Đồng chí, ngài xem. Công an đồng chí liếc nhìn vết thương trên cánh tay Đàn Chu Mặc. Cô là gì của anh ta? Tại sao lại làm tổn thương anh ta? Tôi là vợ anh ta. Người phụ nữ này điên rồi. Ngài nhất định phải bắt cô ta lại. Ngài xem con trai tôi bị thương nặng thế nào. Tại sao cô lại làm tổn thương anh ta? Anh ta định đánh tôi. Biết rõ tôi đang cầm dao.
Biết rõ mẹ anh ta đã vứt bỏ con của chúng tôi, nhưng anh ta đứng về phía cha mẹ để đánh tôi. Tôi chỉ tự vệ mà thôi. Có phải vậy không? Phải, đàn Chu Mặc không muốn chuyện trở nên quá khó coi. Thôi thì thừa nhận luôn, mặc dù anh ta chưa bao giờ có ý định đánh Lâm Lai Đệ. Đàn ông đánh vợ là sai lầm. Hôm nay coi như là bài học cho anh. Triệu Đại Hoa, mời bà theo chúng tôi về đồn một chuyến. Tôi bị oan mà, đồng chí. Tạm thời theo chúng tôi về trước, chúng tôi sẽ điều tra rõ ràng. Triệu Đại Hoa hoảng sợ cuối cùng bị đưa đi. Lâm Lai Đệ mang con về nhà. Ngày đầu tiên ở cữ, bản thân vốn chưa hồi phục sức khỏe, lần này lại gây ra một trận náo động lớn. Cô ấy thậm chí thở cũng cảm thấy mệt mỏi. Đàn Chu Mặc sau khi an ủi xong đàn Hữu Quy mới trở về. Chuyện lớn như vậy, cô hài lòng chưa? Cút ra ngoài. Sao hôm nay cậu nóng tính thế? Có gì không thể nói chuyện tử tế? Phải làm thành như vậy sao? Còn gì hay nữa? Chuyện giữa anh cả và vợ lão Tam, cậu biết từ khi nào? Tại sao lại nói ra? Giờ cả gia đình không còn giống một gia đình nữa. Sao cậu lại thay đổi như vậy? Cậu xem, đây chính là việc tốt cậu làm. Tớ là chồng cậu đấy. Lòng cậu sao có thể độc ác như vậy? Còn định chém tớ nữa. Lâm Lai Đệ ánh mắt lạnh lùng, lẳng lặng sờ tay xuống dưới gối tìm con dao phay. Kem một tiếng rút ra, hướng thẳng về phía đàn Chu Mặc. Đàn Chu Mặc giật mình kinh hãi. Không ngờ cô ấy thực sự giấu dao dưới gối. Cậu nói thêm một chữ nữa, tớ sẽ cho cậu thấy hậu quả. Cậu thật sự nghĩ tớ sợ cậu à? Không cướp dao của cậu là nể mặt cậu đấy. Cậu đúng là cần được dạy dỗ. Đàn Chu Mặc lập tức đoạt lấy con dao từ tay Lâm Lai Đệ, đưa vào tay mình. Ngay giây tiếp theo, cơn đau dữ dội khiến anh ông chán. Anh ta hoàn toàn không ngờ Lâm Lai Đệ thực sự đã trở nên độc ác. Ngay khi anh ta giật lấy con dao, trong tay cô ấy đã cầm sẵn một cây kim lớn. Cô ấy hung hăng đâm vào chỗ hiểm của anh ta. Cô điên rồi. Đàn Chu Mặc chịu đau, cố gắng chạy sang phòng khác để hạ hỏa. Lâm Lai Đệ hít một hơi thật sâu, nằm xuống và tiếp tục ngủ. Đột nhiên, tiếng giận dữ vang lên từ căn nhà đối diện. Có phải cô bị ma nhập rồi không? Tôi xem sau này cô còn dùng được nữa không? Dùng cái gì? Không dạy dỗ được thì để cô ở giá cả đời luôn. Tối hôm đó, ba đứa trẻ về nhà trong cơn đói, lần lượt bò lên giường Lâm Lai Đệ. Mẹ ơi, con đói quá. Mẹ ơi, con muốn ăn bánh bao. Đi gọi bố nấu cơm. Nói với bố rằng nếu hôm nay không nấu cơm, mẹ sẽ làm điều này. Lâm Lai Đệ cũng đói lắm, nhưng cô ấy đang ở cữ. Kiếp trước, vì sinh con rồi lao động quá sức mà chết. Bây giờ, cô không muốn sống khổ như vậy nữa. Đàn Hạnh Vận lập tức chạy đi truyền lời. Thiệu gia, người phụ nữ này thật đáng bị đánh. Hỏi phò mã muốn ăn gì? Mẹ đang ở cữ. Đưa trứng của mẹ cho bà ăn đi. Người phụ nữ đói 3 ngày không có sữa để nuôi con, chồng lại mang bánh bao cuối cùng đi giúp đỡ cha mẹ vợ. Còn 4 đứa con gái chỉ có thể uống nước để lấp đầy bụng. Mẹ ơi, mẹ, biết không, lúc này bên ngoài rất náo nhiệt đấy. Anh cả và chú ba đánh nhau ở đội sản xuất rồi. Chú ba lột quần anh cả trước. Sau đó hai người họ đánh nhau. Đầu anh cả bị rách. Chú ba chảy máu mũi. Sau đó có một chiếc xe cảnh sát tới. Họ đưa cả chú ba và anh cả đi rồi. Vợ anh cả khóc lóc mang quần áo về nhà mẹ đẻ. Họ đánh nhau dữ lắm. Nhiều người kéo cũng không ra. Tuyệt vời. Lâm Lai Đệ cảm thấy vô cùng thoải mái trong lòng. Kiếp trước, anh cả và nhà chú ba liên thủ bắt nạt cô. Đàn Chu Mặc là người trọng tình nghĩa anh em. Không hề cảm thấy anh em bắt nạt mình. Kiếp này, cô cố ý nói ra chuyện bê bối này. Muốn khiến anh cả và chú ba trở mặt thành thù. Như vậy họ sẽ không liên kết để bắt nạt cô nữa. Tên không có con trai này, đàn Chu Mặc loay hoay nấu cháo loãng. Hấp vài chiếc bánh bao tổ chim. Trong nhà không có rau, còn một đứa bé đang bú. Trong lòng anh cũng không dễ chịu, đang nghĩ xem làm gì cho Lâm Lai Đệ ăn. Để cô ấy có sữa, một bà thím trong làng chạy vào trong cơn hoảng loạn. Chu Mộc, bố cậu mất rồi. Cậu mau qua xem. Bác à, sao bố cháu lại ngất? Cả cậu và em trai đều bị công an bắt đi rồi. Vợ cậu nói không chịu nổi nữa, đã về nhà mẹ đẻ rồi. Bố cậu vì chuyện này mà ngất. Cậu mau qua xem đi. Đàn Chu Mặc lập tức cầm 2 chiếc bánh bao tổ chim đi thăm bố. Lo lắng chạy đến nhà đàn Hữu Quy. Bố ơi, khá hơn chưa? Bánh bao vừa hấp xong, bố ăn nóng đi. Ăn, giờ cậu còn tâm trạng mà ăn à? Gia đình này bị vợ cậu làm thành như vậy. Cậu còn mặt mũi đứng đây sao? Lai Đệ đã bị tôi dạy dỗ rồi. Lần sau không dám nữa đâu. Dạy dỗ thế nào? Có đánh không? Đánh rồi chứ? Đánh rồi, tôi đã đánh cô ấy một trận. Anh ta giả vờ ngoan ngoãn khai báo. Nhưng trong lòng thở dài khó xử. Chỉ đánh một trận thôi à? Dùng gì để đánh?
Dùng gậy, cô ấy nhận lỗi rồi. Lần sau không dám nữa. Ngày mai tôi sẽ đến công an trình bày tình hình. Mẹ tôi chắc chắn sẽ được thả ra. Bố đừng lo. Bố và chú em vẫn đang ở trong tù. Chuyện này là do con đàn bà tiện kia trong nhà cậu gây ra. Cậu chỉ cần dùng gậy đánh vài cái. Sao tôi lại sinh ra đứa con trai vô dụng như cậu? Đàn Hữu Quy càng nghĩ càng tức, nghiến răng nghiến lợi. Ông ta hận không thể băm Lâm Lai Đệ ra. Lai Đệ đã bị tôi đánh sắp chết rồi. Không xuống giường nổi. Cô ấy quỳ xuống xin lỗi tôi. Nếu bố vẫn chưa hết giận, tôi về nhà sẽ đánh thêm một trận nữa. Nhà họ Đàn chúng tôi không có đứa con dâu như vậy. Đuổi cô ta đi. Tôi cũng không muốn cô ta về đâu. Tôi sẽ đuổi cô ta đi ngay. Đàn Hữu Quy trong lòng lúc này mới thấy thoải mái hơn chút. Chậm sạch 2 chiếc bánh tổ chim không còn miếng nào. Tối hôm đó, Đàn Chu Mặc trở về trong bóng tối. Cửa lớn lại bị khóa từ bên trong. Anh ta đập cửa ầm ầm. Mẹ ơi, con có thể mở cửa cho bố không? Không được, trong lòng anh ta không hề nghĩ đến mẹ con mình. Mở cửa làm gì cho anh ta? Trong nhà chỉ còn 5 cái bánh tổ chim, anh ta lấy đi 2 cái, đưa cho ông nội các con. Anh ta không thương các con, cũng chẳng thương mẹ. Người như tôi không xứng để anh ta bước vào cửa. Vâng, con nghe lời mẹ. Bây giờ bọn trẻ còn nhỏ, may mà chưa hư hỏng. Lâm Lai Đệ chỉ muốn nhanh chóng vượt qua tháng ở cữ, sau này sẽ chăm sóc 4 đứa con gái thật tốt. Lai Đệ hạnh vận. Mở cửa cho bố đi. Đàn Chu Mặc gọi vài tiếng, không ai ra mở cửa. Anh ta chỉ có thể trèo tường vào lần nữa. Vào trong, anh ta liếc mắt nhìn lên giường Lâm Lai Đệ. Thấy cô ấy đang ngủ cùng 4 đứa trẻ. Bực tức vì cô không mở cửa cho anh ta. Con giả vờ gì? Tôi bận rộn cả đêm, cửa cũng không thèm mở cho tôi. Nếu cô không muốn sống nữa, thì cút đi. Anh ta không tin là không dọa được cô. Đàn bà tốt mà. Phát điên cái gì? Lâm Lai Đệ lạnh lùng cười thầm. Chiến sĩ giỏi thì không bao giờ rời bỏ chiến trường của mình. Muốn tôi cút, không có cửa. Chủ yếu là tôi không có chỗ nào để đi. Nhà mẹ đẻ ở Vân Thành, cách Tô Thành mấy ngàn dặm. Hơn nữa, mẹ đẻ cũng không còn, giờ có mẹ kế, cuộc sống cũng đầy đau khổ. Bây giờ bên cạnh có 4 đứa con gái, dù thế nào đi nữa, cô nhất định phải tự mình tìm lối thoát. Đàn Chu Mặc đi kiểm tra bếp một vòng. Trống trơn, không có gì ăn cả. Cô không để lại cho tôi dù chỉ một bát cháo loãng à? Anh là ai? Tại sao tôi phải để dành cho anh? Nếu trong lòng khó chịu, thì tự tát mình 2 cái đi. Đừng làm phiền con tôi ngủ. Tôi là chồng cô, tôi là cha của con cô. Cô nói tôi là ai? Lâm Lai Đệ, cô phát điên cả ngày vẫn chưa đủ à? Ồ, nếu cô không nói, tôi còn tưởng 4 đứa trẻ này là con của tôi với đàn ông khác. Còn Hoàng đấy, cô đang sống nhờ người khác đấy nhé. Anh nói giọng điệu mỉa mai làm gì? Hạnh vận, con đã no chưa? Chưa, tem gái chưa no. Mẹ chỉ uống 2 ngụm cháo loãng. Cũng không có sữa cho em út bú. Con Hoang của tôi ơi, theo mẹ chịu khổ rồi. Ăn không no, mặc không ấm. Anh nói bậy bạ gì đó, tôi sẽ đổi mẹ mới cho con. Lâm Lai Đệ liếc anh ta một cái, lười tranh luận với anh ta. Sáng sớm hôm sau, sân nhà anh bị người ta ném đầy phân dê vào. Không cần đoán cũng biết là mấy đứa nhóc nghịch ngợm của anh cả và chú ba làm. Đợi khi nào rảnh, anh sẽ xử lý những thần thú này. Đàn Chu Mặc nhìn cảnh lộn xộn trong sân, chỉ lẩm bẩm chửi vài câu. Thôi đi, đến đội sản xuất tìm bí thư, hai chúng ta ly hôn, căn nhà này thuộc về tôi. Lúc đầu căn nhà này là chuồng lợn. Là do tôi biểu hiện tốt nên được phân cho, sau đó cải tạo thành căn nhà như bây giờ. Lẽ đương nhiên là thuộc về tôi. 2 năm đầu sau khi Lâm Lai Đệ kết hôn với Đàn Chu Mặc, cô sống cùng cha mẹ chồng cả gia đình ở trong căn nhà cũ. Sau đó, 3 anh em góp tiền xây nhà mới, nhưng không đủ chỗ ở. Cha mẹ chồng đuổi họ về căn nhà cũ. Căn nhà cũ nghiêng ngả, rất nguy hiểm. Thấm mưa, thấm gió là chuyện thường. Lâm Lai Đệ thực sự không còn cách nào khác. Cô đến đội sản xuất để xin cải tạo cái chuồng lợn hoang phế thành nhà ở. Đội sản xuất vì cô là trí thức trẻ có biểu hiện tốt nhất, nên đã phê duyệt cho cô. Vậy nên nếu phải cút thì cũng là Đàn Chu Mặc cút. Đàn Chu Mặc tức cười. Bản thân chỉ định hù dọa cô ấy lại tưởng thật. Miệng đàn bà, giống như ma quỷ lừa người. Ngày xưa nói thích vẻ ngoài của tôi, dùng mọi cách để theo đuổi tôi. Nói rằng sẽ trở thành một người vợ tốt. Toàn là lời nói dối. Mới có mấy năm, cô ấy đã khiến nhà cửa rối tung. Còn đòi ly dị tôi, thật đúng là giỏi rồi. Lâm Lai Đệ bế con ra trước, Đàn Chu Mặc theo sau. Nhưng khi đến cổng lớn, một người rẽ trái, một người rẽ phải. Lâm Lai Đệ đi được vài bước thì phát hiện bất thường. Cô quay đầu lại thấy Đàn Chu Mặc đang đi về phía nhà Đàn Hữu Quy. Lúc này, Lâm Lai Đệ bị tiếng cãi vã của hàng xóm thu hút. Nhìn xem, vừa cưới về đã gây chuyện. Cô xen vào việc của người khác làm gì? Có phải cô muốn tỏ ra mình hay sao? Mẹ, sao mẹ có thể nói thế chứ? Con không nghĩ mình sai. Cô còn cho mình đúng à?
Cô nhìn xem, cả sân đầy phân dê. Nếu cô không xen vào việc của người khác, nhà chúng ta cũng không bị trả thù. Nói một câu mà cô cãi lại, vô giáo dục. Tào Quế Lan đang trách mắng Ôn Nguyệt, thì nhìn thấy Lâm Lai Đệ đứng ở cửa. Bà vội vàng chạy tới trước mặt Lâm Lai Đệ than thở. Lai Đệ, cô xem, phân dê đầy sân. Toàn là mấy đứa nhóc nhà chị dâu cô làm. Nhà chúng tôi vì cô mà đắc tội với người khác rồi.